Chào mừng mọi người đã đến với kênh của Alice Let's Go. Ở tập trước, mình đã dắt mọi người đi qua những điểm check-in và cung đường đẹp từ thành phố Hà Giang đến Đồng Văn. Hôm nay chúng ta cùng đi đèo Mã Pí Lèng, sông Nho Quế và chinh phục cột cờ Lũng Cú nhé. Let's go! Đây là ngày thứ hai mình ở Hà Giang. 7 giờ sáng mình đi dạo gần homestay ở Đồng Văn. Người dân nơi đây dậy sớm lắm, tầm 4 đến 5 giờ sáng là mình đã nghe tiếng xe chạy, tiếng người nói ở ngoài đường rồi. Đây là view đồi núi gần homestay mình ở, cũng gần phố cổ Đồng Văn. Những làn sương mờ ảo cùng với khói từ những người nông dân đốt lên, hòa quyện cùng những dãy núi, sao mà đẹp và yên bình quá. 3 ngày ở Hà Giang, ngày nào mình cũng tự thức dậy lúc 4 đến 5 giờ sáng, trước khi chuông báo thức reo. Trong khi bình thường ở Sài Gòn thì mình phải hẹn mấy cái báo thức rồi mới dậy. Rồi anh Sương hướng dẫn viên và mình đi ăn bánh cuốn ở phố cổ Đồng Văn. Bình thường mình ăn bánh cuốn nóng chấm nước mắm, còn ở đây bánh ăn cùng với nước canh, có cả xương heo và giò chả. Phần bánh cuốn của mình có nhân trứng và nhân thịt mộc nhĩ, ăn khá lạ miệng nhưng mà ngon lắm. Sau đó, tụi mình di chuyển từ huyện Đồng Văn đến huyện Mèo Vạc. Welcome to Mèo Vạc. Đó là những dòng chữ được đặt trên núi để chào đón mọi người đến với huyện. Dừng chân ở đèo Mã Pí Lèng, mình bị đắm chìm trước cảnh đẹp của núi non hùng vĩ, của những ngôi nhà nho nhỏ phía chân núi và cả dòng sông Nho Quế xanh biếc nữa. Đối với mình thì vẻ đẹp của thiên nhiên cho mình nhiều tình yêu và cảm xúc hơn so với vẻ đẹp của những tòa nhà cao tầng và ánh đèn thành thị. Đèo Mã Pí Lèng là đèo trên quốc lộ 4C với chiều dài 20 km và độ cao 1.200 đến 1.600 m so với mực nước biển. Theo tiếng Hờ Mông, Mã Pí Lèng có nghĩa là sống mũi ngựa. Đèo Mã Pí Lèng được du khách xếp vào nhóm tứ đại đỉnh đèo của vùng núi phía Bắc Việt Nam. Đây là trạm thông tin Mèo Vạc. Quốc lộ 4C còn có tên gọi khác là đường Hạnh Phúc, kéo dài 185 km, với điểm đầu là cầu Gạt Đì ở thành phố Hà Giang, điểm cuối là cột mốc số 0 Mèo Vạc. Tuyến đường được xây dựng trong 6 năm, từ năm 1959 đến năm 1965, với công lao của hơn 2.000 người, trong đó có 14 thanh niên đã hy sinh trong quá trình mở đường. Giờ tụi mình đang đi đến sông Nho Quế nên sẽ xuống dốc khá là nhiều. Anh Sương hỏi mình đi mấy cung đường hiểm trở như này thấy sao? Mỗi lần anh cua xe em có sợ không? Mình trả lời là em không sợ mà còn thích nữa. Chắc tại mình tin vào tay lái của anh hướng dẫn viên bản địa. Chứ ví dụ người chạy là mình hoặc mấy đứa bạn con gái của mình thì chắc sẽ hơi rén á. Mình thấy khách du lịch nước ngoài đến Hà Giang nhiều lắm, mà chủ yếu là đi bằng xe máy. Điều mình ấn tượng hơn là họ tự chạy xe máy luôn, ngầu cực kỳ. Khúc này là gần đến sông Nho Quế, có nhiều đoạn đường khá là xấu. Lúc mình đi thấy có vài cán bộ đang khảo sát đường để mở rộng và làm lại đường. Hy vọng trong tương lai gần thì đường xá sẽ đẹp hơn, thuận tiện cho khách du lịch di chuyển để thu hút nhiều người đến với mảnh đất xinh đẹp này hơn. Mình đã đến điểm bán vé đi thuyền sông Nho Quế, giờ thì đi gửi xe trước đã. Đừng để nó rơi. Sau khi mua vé, mình đi xe trung chuyển đến gần bến thuyền. Đây là đập thủy điện Nho Quế. Mình đi bộ thêm một đoạn nữa để ra bến thuyền, được tận mắt chứng kiến màu xanh ngọc bích của sông Nho Quế thật là thích. Ở đây cũng có nhiều người bán thức ăn, đồ uống như cơm lam, bánh hạt dẻ, trái cây vân vân. Mình đã đến được với bến thuyền. Sau khi lên thuyền, tụi mình phải chờ thêm 5-10 phút nữa để đủ số lượng khách mới được đi. Đó là tại vì mình đi ngày thường, chứ đi cuối tuần khách đông thì ngược lại, mọi người phải chờ để đến lượt lên thuyền. Thuyền đã rời bến, hứa hẹn mang lại một hành trình tuyệt vời. Lúc này thì mình phấn khích tột độ luôn á.
Mình ước gì mình được chạm tay vào nước sông, nhưng thuyền cao quá nên chỉ có thể ngắm nhìn. Xa xa mình thấy đàn bò đang ăn cỏ ở bờ sông, thấy mấy em can đảm quá, không sợ trượt chân rớt sông. Các thuyền cũng hay vẫy tay giao lưu với nhau, vui lắm. Khi ở trên núi, mình chỉ cần cúi đầu một chút là thấy sông Nho Quế, mà khi đi thuyền thì phải ngước lên mỏi cả cổ thì mới thấy được đỉnh núi luôn. Đây là nụ cười hạnh phúc của một cô gái trước vẻ đẹp của thiên nhiên. Này là hẻm vực Tu Sản, được mệnh danh là đệ nhất hùng quan, nơi mà tất cả mọi người khi đi thuyền đều phải chụp hình check-in. Xa xa, mình thấy những ngôi nhà nhỏ, mỗi ngày thức dậy với sông và núi, chắc đây chỉ là điều quá đổi bình thường với người dân nơi đây. Nhưng đó là một cái gì đó rất là xa xỉ đối với những người sống, học tập hoặc làm việc ở thành phố như mình. Thuyền của mình có 5 người nước ngoài, có một anh ra mũi thuyền ngồi nên mình xin ngồi ké rồi sẵn bắt chuyện với ảnh. Anh tên Johannes, người Phần Lan. Anh dành ra vài tháng để đi du lịch châu Á với bạn bè và người thân trong dịp cuối năm. Công việc của anh cũng linh hoạt nên anh có thời gian để du lịch và trải nghiệm. Hà Giang mát lạnh với mình, chứ với ảnh thì Hà Giang ấm áp. Tại ở Phần Lan mùa này lạnh hơn nhiều, toàn nhiệt độ âm không thôi. Anh khen Hà Giang đẹp quá, ảnh khám phá Hà Giang bằng xe máy nên cũng thích phiêu lưu trên những con đường đèo. Rồi mình ngồi ở mũi thuyền tĩnh tâm một lúc, mình cảm thấy biết ơn những người mình đã gặp, những nơi mình đã đi qua, và mình cảm thấy quyết định đi Hà Giang của mình cực kỳ đúng đắn. Và rồi thuyền của mình cũng cập bến, những ký ức đẹp đã được lưu lại. Lúc này là 11 giờ trưa, tụi mình về lại thị trấn Đồng Văn ăn trưa và nghỉ ngơi. Đây là xe trung chuyển của mình lúc về. Tạm biệt sông Nho Quế, tạm biệt Mã Pí Lèng, hẹn gặp lại ở một dịp không xa. 1 giờ 30, tụi mình tiếp tục hành trình chinh phục cột cờ Lũng Cú. Trên đường, mình thấy có 2 quả đồi nhỏ nhỏ xinh đẹp. Cách đây 1 tháng, 2 quả đồi này có hoa tam giác mạch nở đẹp lắm. Đây là view từ đỉnh đồi. Mình thấy ruộng bậc thang nhưng bây giờ không phải mùa lúa nên chỉ thấy bậc thang thôi. Lũng Cú kính chào quý khách. Mình cũng chào Lũng Cú nha, chỗ này đường xịn quá. Còn chỗ này đường bớt đẹp rồi nhưng không sao, view đi đường vẫn rất ok. Mình đi một lát nữa thì cuối cùng cũng đã thấy cột cờ Lũng Cú đứng hiên ngang trên đỉnh núi Rồng. Rồi anh Sương gửi xe và đi mua vé, còn mình tranh thủ check-in với cột cờ một chút. Mua vé xong, tụi mình đi bộ lên đỉnh núi. Đến đây, tự nhiên mình thấy yêu và tự hào Việt Nam lắm. Mình thấy biên giới, thấy cả nước bạn ở kế bên. Đây là view nhìn từ cột cờ Lũng Cú. Mình lên đỉnh cột cờ để nhìn rõ lá cờ Tổ quốc thêm một chút nữa. Cờ bay phấp phới đến đâu, lòng mình đầy tự hào đến đó. Và thế là cột cờ Lũng Cú cũng đã khép lại phần 2 trong chuyến hành trình chinh phục Hà Giang của mình. Mọi người chờ đón phần 3 nha. Nếu mọi người thích video này thì hãy cho mình một like và subscribe nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở tập tiếp theo. Bye!